mình sẽ giới thiệu đến các bạn về một dòng rotor của máy cắt sắt Hitachi, rotor CC14T, chính hãng của Hitachi Nhật Bản. Và đây là cái hộp ngoài chứa cái rotor chúng ta, và trên hộp này sẽ có đầy đủ thông tin. Mã nó là 33607, sử dụng điện 220 240, sử dụng cho máy cắt sắt CC14T. Trong đây chúng ta sẽ có mã vạch và accessory của nó để các bạn thực check và kiểm tra xuất xứ ở đâu. Và tiếp theo đó là về cái phần rotor chúng ta, thì cái ngoài rất là to, và các bạn lý khi chúng ta mua về người ta kiểm tra lại trên một thân của nó sẽ có những đường tị như thế này. Dòng chả thì không có các bạn, nó có 4 cái đường tị nhỏ nhỏ này nè, và cái quạt nó sẽ là một sắt rất là dày, và cái phần răng như đây rất là to, mấy độ tải nó sử dụng cho máy chúng ta. Phần đồng sử dụng là đồng nguyên chất 100%, cái quấn bằng máy rất là đẹp. Phụ ngoài nó sẽ được làm một lớp keo để giúp nó tránh bị oxy hóa từ môi trường bên ngoài. Phần ổ gót cũng là phần đồng luôn. Các bạn xem rất to, rất là dày. Thì mình đã vừa giới thiệu với các bạn về rotor của máy cắt sắt CC14T chính hãng. Nếu các bạn thích, bạn có thể gọi về hotline 0818 511 179 để đặt hàng. Cảm ơn các bạn, xin chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.